Chỉ trong một buổi sáng, hơn 200 máy bay chiến đấu đồng loạt xuất kích, radar báo động đỏ khắp Đài Loan và cả khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương như nín thở. Một kịch bản tưởng chừng không thể, này lại đang được mô phỏng chi tiết đến từng phút từng giây. Kính thưa quý vị khán giả thân mến, bầu trời vốn yên bình giờ đây bị xé toạc bởi tiếng gầm của động cơ phản lực. Còn những con tàu chiến ngoài khơi thì đang âm thầm khóa mục tiêu. Từng tín hiệu, từng chuyển động nhỏ trên radar đều có thể trở thành mồi lửa châm ngòi cho một cuộc khủng hoảng chưa từng có. Video hôm nay sẽ đưa quý vị đi qua toàn bộ diễn biến nghẹt thở ấy, nơi không chỉ có công nghệ mà còn là bản lĩnh và sự kiên định của con người giữa làn ranh mong manh của chiến, tranh và hòa bình. Và nếu quý vị yêu thích những câu chuyện quân sự kịch tính như thế này, đừng quên bấm thích video và đăng ký kênh để cùng tôi theo dõi những video tiếp theo nhé. 6 giờ sáng, bầu trời phía Bắc Đài Loan vẫn còn phủ sương. Trong căn phòng điều khiển của trạm radar Đại Lâm, những tiếng bíp đầu tiên vang lên, một, rồi hai, rồi hàng chục tín hiệu lạ cùng xuất hiện trên màn hình. Các chấm sáng di chuyển với tốc độ cao, thẳng hướng về eo biển Đài Loan. Sĩ quan trực ban lập tức xác nhận hơn 160 mục tiêu đang tiến vào, xuất phát từ các căn cứ thuộc tỉnh Phúc Kiến. Trong vòng chưa đầy 3 phút, số lượng tăng lên 212. Cả phòng điều hành chìm trong âm thanh dồn dập của còi báo động. Cửa sổ rung lên, ánh đèn đỏ quét khắp căn cứ. Không ai nói gì, nhưng ai cũng hiểu, đây không còn là một cuộc diễn tập. Ở căn cứ không quân Tân Trúc, phi công được lệnh xuất kích. Họ chạy qua làn khói mỏng, leo lên. Những chiếc F-16V đã nổ máy sẵn. Tiếng động cơ phản lực gầm vang, chấn động cả mặt đất. Từng chiếc một rời đường băng, lao lên bầu trời mờ sáng. Trên không, radar chiến thuật bắt đầu phát hiện thêm tín hiệu mới. 12 máy bay J-20 của Trung Quốc đang tiến gần với tốc độ vượt âm. Khoảng cách chỉ còn 90 km và đang giảm nhanh. Toàn bộ hệ thống phòng không Đài Loan chuyển sang trạng thái sẵn sàng chiến đấu. Giữa làn sương dày đặc, tiếng còi báo động vẫn vang lên không ngớt. Một ngày dài nhất trong năm đã bắt đầu. 7 giờ 15, bầu trời phía đông như một bàn cờ chết. Đội hình gồm 12 chiếc 16V của Đài Loan tiếp cận để chặn giữ một tốp 18 tiêm kích J-20 ở độ cao 9.000m. Khoảng cách ban đầu là 35 km nhưng nhanh chóng thu hẹp về 25 km. Mỗi giây trôi qua như từng nhịp đồng hồ hẹn giờ. Trên không, E-2 Hawkeye của Đài Loan cố gắng duy trì tầm nhìn, nhưng tín hiệu bắt đầu bị biến dạng. Máy bay tác chiến điện tử J-16D của đối phương dùng sóng gây nhiễu, che mờ một phần màn hình radar. Các chấm đỏ trên bản đồ số dao động, mục tiêu hiện rồi biến mất trong nháy mắt. Trung tâm chỉ huy dùng bộ lọc dự phòng, nhưng họ biết rõ, trong môi trường nhiễu điện tử, sai sót chỉ cần một lần là thảm họa. Phi công Đài Loan bật mũ, kiểm tra hệ thống phòng thủ, mắt dán vào kính HUD. Họ phóng mồi bẫy, bật hệ thống đối kháng điện tử, giữ nguyên lệnh không được khai hỏa trước. Lệnh này buộc họ phải cân từng giây, khai hỏa hay chờ, phản công hay bảo toàn lực lượng. Một quyết định vội vàng có thể kéo theo một chuỗi phản ứng không thể điều khiển. Ở phía dưới, hệ thống phòng không bờ biển quét liên tục. Radar cảnh báo sớm ANTY, hai báo mục tiêu bổ sung xuất hiện từ hướng Tây Nam. Tin tức báo về mỗi phút khiến tâm lý căng như dây đàn. Cảm giác hiện rõ, hai bên đang chơi trò mạo hiểm tính mạng. Và chỉ cần một sai lầm nhỏ trên bầu trời này, cả khu vực có thể bước vào cuộc chiến mà không ai muốn. 8 giờ 40 sáng, màn hình radar của Hải quân Đài Loan sáng rực lên với hàng chục chấm đỏ đang di chuyển theo đội hình đều đặn từ hướng Tây Nam. Hệ thống phân tích dữ liệu xác định đó là 9 tàu chiến của Trung Quốc, gồm 2 tàu khu trục Type 55, 3 tàu khu trục Type 52D và 4 tàu hộ vệ Type 54A. Tất cả đều mang tên lửa chống hạm tầm xa và đang tiến với tốc độ 24 hải lý một giờ. Dọc theo eo biển Ba Sĩ, radar mặt nước báo hiệu tín hiệu lạ ở độ sâu trung bình, nghi có tàu ngầm hộ tống. Mỗi 10 phút, các chấm đỏ lại tiến gần thêm vài km. Màn hình trung tâm hiện dày đặc biểu tượng di chuyển, tạo thành một vòng cung siết dần về phía nam đảo Đài Loan. Không gian điều hành như đông cứng lại, chỉ còn tiếng chuông cảnh báo và tiếng gõ bản, phím liên hồi. Tại căn cứ Hải quân Hoa Liên, 2 tàu hộ vệ lớp thành công được lệnh rời cảng, đi kèm 3 tàu tên lửa tấn công nhanh. Nhiệm vụ là giám sát, nhưng ai cũng hiểu, đây đã là giai đoạn đầu của một cuộc phong tỏa mềm. Các nhà phân tích cho rằng đây là bước đầu trong chiến thuật vòng xiết 3 hướng, kết hợp giữa không quân, hải quân và tác chiến điện tử. Phía Đài Bắc báo động cấp quốc gia, lệnh cho toàn bộ lực lượng hải quân sẵn sàng cơ động trong vòng 20 phút. Giữa biển trời mịt mù, cảm giác bao vây lan khắp, như thể mọi lối thoát đang dần bị khóa chặt. 9 giờ 55 phút sáng, Đài Loan chính thức nâng cấp độ cảnh báo quốc phòng lên mức cao nhất. Từ các thành phố lớn như Đài Bắc, Đài Trung cho đến Cao Hùng, hệ thống phòng không được kích hoạt đồng loạt. Những khẩu đội Patriot PAC-3 bắt đầu xoay ống phóng hướng về phía Tây, còn các bệ phóng Skybow được di chuyển gấp đến khu vực ven biển phía Nam. Trên đỉnh các tòa nhà cao tầng, radar cảnh giới ANTY-2 quét liên tục, vẽ trên màn hình từng vệt sáng dày đặc đang tiến lại gần.
Tại căn cứ Gia Nghĩa, phi công trực chiến được lệnh túc trực cạnh đường băng, mũ bay vẫn cài sẵn, chỉ chờ hiệu lệnh xuất kích. Tiếng động cơ phản lực khởi động, xen lẫn âm thanh còi báo động, khiến không khí đặc quánh lại. Nhiều người lính trẻ chưa từng đối mặt tình huống thật như thế này. Họ nhìn nhau, không nói gì, chỉ gật nhẹ, hiểu rằng mọi chuyện đang vượt xa một cuộc tập trận thông thường. Ở trung tâm chỉ huy, các sĩ quan liên tục nhận tín hiệu cảnh báo. Khoảng cách giữa đội hình máy bay Trung Quốc và bờ biển Đài Loan chỉ còn 22 hải lý. Nếu bất kỳ tên lửa nào được phóng, hệ thống Patriot sẽ có chưa đầy 6 giây để phản ứng. Bên ngoài, người dân nghe thấy tiếng còi báo động. Nhiều khu dân cư bắt đầu sơ tán xuống hầm trú ẩn. Không ai biết chuyện gì sẽ xảy ra, chỉ biết rằng bầu trời hôm nay nặng như thép và mỗi phút trôi qua đều mang theo một mối nguy mới. 11 giờ 20 phút, âm thanh còi báo động vang khắp trung tâm Đài Bắc. Người dân vội vã rời khỏi các tòa nhà. Nhiều người mang theo túi khẩn cấp, chạy xuống hầm trú ẩn dưới lòng đất. Siêu thị đông nghẹt người, kệ hàng trống trơn chỉ sau vài chục phút. Trên đường phố, xe cứu thương và xe quân sự chạy nối đuôi nhau. Không khí vốn náo nhiệt của buổi sáng giờ chỉ còn lại sự hỗn loạn và lo lắng. Từ màn hình lớn ở trung tâm thương mại, bản tin trực tiếp của truyền hình NHK và CNN phát hình ảnh những chấm sáng trên radar. Dòng chữ chạy phía dưới ghi rõ: căng thẳng tại eo biển Đài Loan đạt mức nghiêm trọng nhất trong nhiều năm qua. Các phóng viên quốc tế có mặt tại Đài Bắc tường thuật liên tục, giọng nói xen lẫn tiếng gió và còi hú vọng lại từ xa. Cùng lúc đó, ở Washington, Bộ Quốc phòng Hoa Kỳ tổ chức họp khẩn. Đô đốc Samuel Grant, tư lệnh Bộ Chỉ huy Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương, yêu cầu điều động thêm 2 tàu sân bay USS Abraham Lincoln và USS George Washington từ Biển Đông ra khu vực phía đông Đài Loan. Thông tin này lập tức được Reuters và BBC đăng tải, khiến thị trường tài chính châu Á chao đảo. Trong khi các kênh truyền hình quốc tế vẫn phát hình ảnh đội hình tàu chiến di chuyển tại các khu dân cư của Đài Loan, người dân chỉ còn biết chờ đợi trong tiếng còi hú dài dằng dặc. Cảm giác bất an bao trùm. Ai cũng hiểu rằng chỉ cần một sự cố nhỏ, mọi thứ có thể vượt ngoài kiểm soát. 13 giờ 5 phút, bầu trời phía tây nam Đài Loan bỗng dày đặc tín hiệu. Trên màn hình radar, từng vệt sáng dài hiện rõ. Theo đội hình chữ V, đó là 16 oanh tạc cơ H-6N của Trung Quốc. Mỗi chiếc mang theo 6 tên lửa hành trình CJ-10 có tầm bắn 2.500 km. Phía sau chúng là 20 tiêm kích J-16 bay kèm hộ tống, tạo thành một hành lang bảo vệ di động trên không. Các trạm radar của Đài Loan lập tức khóa mục tiêu. Từ căn cứ ở Đài Trung, hệ thống Skybow I được kích hoạt, 12 bệ phóng hướng lên trời. Radar quét vòng từng đợt đều đặn như nhịp thở. Trên màn hình, khoảng cách giữa hai bên chỉ còn 80 km. Mọi chỉ huy đều giữ yên lặng. Chỉ còn tiếng sóng radar lặp lại đều đều, lạnh lẽo và nặng nề. Ở mặt đất, phi công trực chiến đã ngồi sẵn trong buồng lái. Mồ hôi rịn ra dưới mũ bảo hiểm, nhưng không ai được phép rời vị trí. Họ nhận lệnh, sẵn sàng đối phó nếu có tín hiệu phóng tên lửa. Từng phút trôi qua chậm đến nghẹt thở. Tuy nhiên, không có quả tên lửa nào được phóng đi. Đội hình H-6N chỉ bay qua vùng biển phía tây nam rồi quay đầu trở lại. Đó là một động thái răn đe rõ ràng, như lời nhắn gửi lạnh lùng rằng Trung Quốc có thể tấn công bất kỳ lúc nào. Và trên đất liền, Đài Loan hiểu rằng thử thách thực sự chỉ mới bắt đầu. 15 giờ 30 phút, trong phòng điều khiển trung tâm của căn cứ Tân Trúc, màn hình radar bất ngờ tối đen. Toàn bộ hệ thống cảnh báo sớm bị ngắt kết nối trong vòng 47 giây. Một khoảng yên lặng nặng nề bao trùm, chỉ còn tiếng quạt gió và nhịp thở gấp gáp của các kỹ sư. Ngay lập tức, đội kỹ thuật chuyển sang hệ thống dự phòng. Nhưng dữ liệu trong vài giây đầu tiên đã biến mất hoàn toàn. Các chuyên gia an ninh mạng xác nhận có dấu hiệu truy cập trái phép từ bên ngoài, có thể là dạng tấn công mạng kết hợp gây nhiễu radar. Tất cả đường truyền quân sự được mã hóa lại trong vòng 1 phút, tạo thành mạng khép kín nội bộ. Trong lúc hệ thống khởi động lại, một chiếc phe 16V vừa rời đường băng báo lỗi điện tử, buộc phải quay đầu hạ cánh khẩn cấp. Bộ phận kỹ thuật phát hiện tín hiệu lạ trong máy tính điều khiển, nhưng không xác định được nguồn. Không ai nói thành lời, nhưng ai cũng hiểu, kẻ tấn công có thể đang theo dõi từng bước di chuyển. Ở tầng chỉ huy, đèn cảnh báo chuyển sang màu vàng, biểu thị trạng thái phòng thủ mạng cấp 2. Các máy chủ phụ được kích hoạt, toàn bộ dữ liệu chiến thuật chuyển sang chế độ lưu ẩn. Mọi thao tác được ghi âm, mọi đường truyền được kiểm soát thủ công. Bên ngoài căn cứ, bầu trời vẫn yên ắng, nhưng trong lòng hệ thống, một cuộc chiến vô hình đã bắt đầu. 16 giờ 45 phút, Tokyo chính thức triệu tập cuộc họp khẩn của Hội đồng An ninh Quốc gia. Thủ tướng Nhật Bản xuất hiện trên truyền hình, giọng điềm tĩnh nhưng dứt khoát. Ông tuyên bố tình hình tại eo biển Đài Loan đang đe dọa trực tiếp đến an ninh khu vực và Nhật Bản sẽ không khoanh tay đứng nhìn nếu trật tự bị phá vỡ. Lời phát biểu ngay lập tức được các hãng tin lớn như Reuters và NHK phát đi toàn cầu, gây chấn động dư luận châu Á. Tại Bắc Kinh, Bộ Ngoại giao Trung Quốc phản ứng gần như ngay lập tức. Người phát ngôn nhấn mạnh,
Đài Loan là vấn đề nội bộ, cảnh báo Nhật Bản không nên can thiệp nếu không muốn gánh hậu quả nghiêm trọng. Phát biểu này được coi là một trong những lời cảnh báo cứng rắn nhất kể từ sau năm 2010. Ở Washington, phát ngôn viên Nhà Trắng ra tuyên bố ủng hộ quan điểm của Tokyo, đồng thời kêu gọi Trung Quốc kiềm chế. Trong khi đó, Liên minh châu Âu nhóm họp khẩn thảo luận khả năng trừng phạt kinh tế nếu căng thẳng vượt ngoài kiểm soát. Các kênh truyền hình quốc tế chiếu liên tục hình ảnh radar, tàu chiến và máy bay hoạt động quanh eo biển. Bình luận viên quân sự khẳng định, chỉ cần một tính toán sai lầm, cả chuỗi cung ứng toàn cầu có thể bị ảnh hưởng nặng nề. Không còn là chuyện riêng của Đài Loan hay Trung Quốc, đây đã trở thành bài kiểm tra lớn nhất cho sự ổn định của khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương. 18 giờ, bầu trời phía nam đảo Đài Loan bỗng xuất hiện hàng loạt tín hiệu lạ. Hệ thống giám sát nhận dạng đó là 10 máy bay không người lái WZ-7 của Trung Quốc, loại chuyên dùng cho trinh sát tầm xa. Chúng bay theo đội hình hàng ngang ở độ cao 15.000m, giữ khoảng cách đều đặn và di chuyển sát đường trung tuyến. Ngay lập tức, Đài Loan điều động 3 chiếc UAV Tangyun 2 cùng 2 máy bay tác chiến điện tử EW-8 ra đối phó. Sóng nhiễu được phát ở tần số thấp, tạo thành những dải sóng dày đặc trên radar, khiến hình ảnh trên màn hình liên tục nhấp nháy. Trong vài phút, toàn bộ khu vực như bị bao phủ bởi một tấm màn điện tử vô hình, nơi mọi tín hiệu đều méo mó và khó phân biệt thật giả. Trên không, 4 chiếc tiêm kích J-10 của Trung Quốc cũng xuất hiện ở độ cao 12.000m, lặng lẽ theo dõi. Phía Đài Loan lập tức cho máy bay cảnh báo sớm E-2 Hawkeye vào vị trí, bật hệ thống dò hồng ngoại để phát hiện mục tiêu tàng hình. Cả hai bên đều yên lặng, không phát tín hiệu vô tuyến, chỉ dựa vào công nghệ để lần tìm nhau trong bóng tối. Cuộc chiến không có tiếng súng, nhưng tốc độ xử lý dữ liệu, độ ổn định của sóng và khả năng phản ứng đều được đẩy lên mức tối đa. Đây không còn là cuộc đối đầu của vũ khí, mà là trận chiến của trí tuệ và công nghệ, nơi chỉ một cú nhiễu sóng cũng có thể làm thay đổi toàn bộ cục diện. 19 giờ 40 phút, mặt biển phía đông Đài Loan rực sáng bởi hàng nghìn ánh đèn từ hai tàu sân bay Mỹ USS Abraham Lincoln và USS George Washington. Cả vùng biển như một thành phố nổi di động, hàng trăm thủy thủ chạy dọc cung tàu, kiểm tra từng cánh máy bay, từng quả tên lửa dưới ánh đèn vàng nhạt. Tiếng kim loại va chạm vang vọng, hòa cùng âm thanh động cơ phản lực chuẩn bị khởi động, tạo nên bản nhạc nặng nề của chiến tranh. Trên bung, hơn 70 chiếc FA-18E, Super Hornet và F-35C xếp thành hàng ngay ngắn. Phi công mặc áo bay màu cam, đội mũ bảo hiểm trắng, đứng nghiêm dưới ánh đèn tín hiệu. Các nhân viên kỹ thuật cúi thấp người kiểm tra từng chốt an toàn, từng thùng nhiên liệu. Mọi chuyển động đều chính xác và đồng bộ như một cỗ máy khổng lồ đang được đánh thức. Phía xa, khu trục hạm Congo của Nhật Bản gia nhập đội hình. Radar Spy 1 trên tàu phát ánh sáng xanh nhạt quét qua màn đêm. Trên không, máy bay cảnh báo sớm E-2D của Mỹ bay vòng trên đội hình, giám sát toàn bộ khu vực. Từ bung chỉ huy, lệnh sẵn sàng được phát đi. Cả hạm đội chuyển hướng, tạo thành đội hình tấn công chữ V hướng về phía tây bắc. Sóng biển bị xẻ đôi, để lại vệt sáng dài phía sau. Trong khoảnh khắc ấy, cả khu vực như nín thở, không ai nói ra, nhưng ai cũng hiểu, chỉ cần một tín hiệu sai, cả liên minh sẽ phải bước vào trận chiến thật sự, nơi ranh giới giữa răn đe và xung đột chỉ còn tính bằng giây. 21 giờ, dưới lòng biển Đông sâu hơn 200m, bóng đen khổng lồ của tàu ngầm hạt nhân Mỹ USS Illinois lặng lẽ di chuyển. Mọi hệ thống chiếu sáng đều tắt, chỉ còn vài bóng đèn đỏ mờ trong khoang điều khiển. Không một tiếng động đến mức có thể nghe rõ tiếng kim loại giãn nở theo từng nhịp sóng. Trên màn hình sonar, một dải tín hiệu yếu xuất hiện ở hướng tây bắc. Đó là âm thanh phản hồi từ tàu ngầm Trung Quốc Type 93A đang di chuyển song song ở khoảng cách 40 km. Cả hai bên đều biết rõ sự hiện diện của nhau, nhưng không ai dám phát ra thêm bất kỳ tín hiệu nào. Một tiếng động nhỏ cũng có thể là khởi đầu cho cuộc chiến không thể kiểm soát. Các thủy thủ Mỹ làm việc trong bóng tối, mỗi người đều giữ hơi thở thật khẽ. Từng cú xoay của bánh lái, từng tiếng lạch cạch của thiết bị được thực hiện chậm đến mức không tạo ra âm thanh. Họ chỉ giao tiếp bằng ký hiệu tay, ánh nhìn thay cho mệnh lệnh. Ở phía trên mặt nước, đội hình tàu chiến vẫn di chuyển đều đặn, nhưng dưới sâu, hai lực lượng ngầm của hai cường quốc đang bám sát nhau từng mét nước. Một cuộc rượt đuổi thầm lặng, nơi công nghệ, bản lĩnh và sự kiên nhẫn được đẩy đến giới hạn cuối cùng. Biển tối đen, không tiếng động, chỉ còn nhịp sonar đều đặn vang lên như tiếng tim của đại dương, nhắc rằng hòa bình đôi khi chỉ được giữ bằng sự yên lặng tuyệt đối. Đêm ấy, cả khu vực vẫn chìm trong sự yên ắng đến rợn người. Trên mặt biển, những con tàu vẫn lặng lẽ di chuyển, còn dưới lòng sâu, tàu ngầm hai bên tiếp tục dõi theo nhau trong bóng tối. Không có tiếng nổ, không có đạn bay, nhưng ai cũng hiểu, chỉ cần một sai lệch nhỏ thôi, mọi thứ có thể bùng cháy trong chớp mắt. Căng thẳng vẫn treo lơ lửng như sợi dây mạnh, giữ lấy hòa bình mong manh của cả khu vực. Và có lẽ, đôi khi, điều đáng sợ nhất không phải là tiếng súng, mà là khoảng lặng trước cơn bão, nơi con người phải gồng mình giữ bình tĩnh giữa những toan tính và áp lực vô hình. Nếu bạn đã xem đến đây,
Hãy cho tôi biết suy nghĩ của bạn nhé. Liệu tình hình này có thể kết thúc trong hòa bình hay sẽ còn leo thang? Và đừng quên bấm thích và đăng ký kênh để cùng tôi theo dõi những câu chuyện quân sự mới nhất, nơi mỗi giây đều là một lát cắt của thế giới thật đầy kịch tính.